Xin chào các bạn, hôm nay Miha quay trở lại tiếp tục với chủ đề vẽ Giáng sinh. Thì hôm nay mình sử dụng viết màu mới. Đây là loại viết hai đầu, có một đầu là đầu cọ và một đầu là màu đầu viết giống như viết bích vậy đó. Mình thử sử dụng thay đổi một chút nha. Các bé nhà mình thì mình cũng thử cho sử dụng màu nước thì nó chưa quen điều chỉnh đậm nhạt á, mức độ nước cho như thế nào á. Nên bây giờ mình qua sử dụng cái này thử. Bây giờ là mình sẽ vẽ dây Noel. Mình sẽ chia tờ giấy này ra làm 4 phần bằng nhau. Rồi bắt đầu mình sẽ vẽ. Rồi mình sẽ dùng đầu cọ để vẽ mấy cái tua rua kim tuyến. Vẽ những cái nét như mũi tên như vậy này thì rất là đơn giản. Bé trai nhà mình đó thì có vẻ nó không có thích vẽ cho lắm. Còn con gái thì có vẻ nó thích vẽ hơn. Giờ mình sẽ vẽ trái châu nha. Mình sẽ vẽ một trái châu tròn nhìn như là viên kẹo. Rồi bây giờ mình sẽ vẽ dưới này có một cây thông. Rồi mình sẽ vẽ tiếp kế bên cây thông có một chú gấu. Vẽ một cái thân hình tròn mập mạp. Rồi bây giờ mình sẽ vẽ mũi, lỗ mũi của chú gấu. Vẽ hai con mắt. Vẽ cái lỗ tai. Chú gấu này đội một cái nón ông già Noel. Để cái miệng đang cười. Bây giờ mình sẽ vẽ cái tai của chú gấu. Mình sẽ vẽ là chú gấu này đeo một cái khăn choàng cổ. Chú ngồi trên tuyết kế một cây thông Noel. Bây giờ mình sẽ tô màu nha các bạn. Mình thích tông màu này ghê á, màu xanh thì mát mà màu hồng thì có vẻ gì đó nó trẻ trung, rất là ngọt ngào. Bây giờ mình sẽ tô cây Noel.
sử dụng cái cây viết này nè, mình sẽ vẽ được cái nét đậm nhạt cho các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ vẽ thêm vài chấm bi cho trái châu. Bây giờ mình sẽ tô màu cho cái chú gấu này này. Chữ gấu này mình vẽ hơi rung tay, nó không được tròn trịa lắm. Vẽ cái chú gấu này đeo một cái khăn quàng cổ cũng màu xanh. Như vậy là mình đã hoàn thành một bức tranh rất rất đơn giản. Chỉ cần tô màu nữa là xong. Bức tranh Noel với hai tông màu rất là dễ thương phải không nào? Mình sẽ ghi chữ Happy Holiday. Vẽ thêm vài trái tim. Như vậy là bức tranh rất dễ thương. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Miha nha. Xin chào và hẹn gặp lại video lần sau. Bye bye.